Cua tôm quá trời đắng luôn. Từ từ ăn, từ có hết rồi, từ lấy cho nội đi, đắng ra lấy cua trước cho nội đi, lấy bò chi trước gì ông nội, mà đừng có lấy cái đó trước, lấy cua tôm trước đi. Ở đâu đằng kia kìa, đằng kia kìa, để thẳng kia, thẳng nữa, thẳng nữa, thẳng nữa. Thôi nhìn ngon tôm. Mẹ cua tôm với quá trời luôn, đi thẳng xuống dưới. Cái bánh nó nhìn ngon quá, ăn thử không?